What's in the game? Hello xin anh em. Chào mừng anh em đến với gà FC Mobile và tất nhiên rồi, mình là Gà đây. Và anh em biết là thứ năm vừa rồi chúng ta cũng đã có thêm một cái phiên bản FC Mobile Beta 26 trải nghiệm sớm để anh em có thể trải nghiệm các tính năng của phiên bản này. Tuy nhiên thì hôm đấy trùng thời điểm ra mắt của cái phần sự kiện đội trưởng có quá là nhiều thông tin hot đi, nên là mình cũng chưa có thời gian để ra video hướng dẫn cho anh em cũng như là trải nghiệm cái phiên bản này. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng điểm qua một vài tính năng của cái phiên bản này. Tuy nhiên thì trước khi bắt đầu chúng ta sẽ cùng thống nhất với nhau, đấy chính là cái phiên bản này chỉ là một cái phiên bản trải nghiệm sớm để anh em biết được các tính năng, và tất nhiên là phiên bản này sẽ bị đóng đi. Do đó thì chúng ta cũng không nên tập trung chơi quá nhiều vào phiên bản này. Và phiên bản chính thức của FC Mobile 26 thì sẽ ra mắt vào tầm khoảng giữa tháng 9, và phiên bản đấy thì chúng ta sẽ được cập nhật trực tiếp từ phiên bản hiện tại chúng ta đang chơi lên, nên là anh em nào chưa tải được chúng ta cũng không cần vội, chúng ta cũng có thể chờ đến tầm khoảng giữa tháng 9 thì sẽ có cái bản phiên bản chính thức. Và đây là một vài thông tin cơ bản về giao diện của cái FC 26 này. Nhìn qua thì nó chưa khác quá nhiều so với phiên bản hiện tại. Và liên quan đến cách tải của phiên bản này thì trước đây mình cũng đã có rất nhiều video hướng dẫn anh em cách tải ở trên Android rồi. Tại vì là nói thật phiên bản nó khác nhau thôi, chứ còn cách tải chúng ta vẫn sẽ phải chuyển vùng, vẫn sẽ phải tạo thêm những tài khoản mới. Do đó thì anh em nào mà chưa biết cách tải thì có thể tham khảo video mình để dưới phần mô tả cũng như là comment của video này. Và ngoài ra thì anh em nào dùng hệ điều hành iOS thì anh em có thể tham khảo bài đăng trên Twitch của EA, khi mà tại phiên bản này thì chúng ta sẽ có một cái bản test flight để em có thể tải về trải nghiệm, và tất nhiên là mình cũng sẽ để link dưới phần mô tả cũng như phần comment để anh em có thể tải những cái phiên bản này. Và điểm sơ qua những cái tính năng của phiên bản này thì chúng ta có thể thấy là cái phiên bản này thì sẽ được ra mắt ở các quốc gia như là Singapore này, chúng ta có Malaysia, có Canada, Romania, Argentina hoặc là Colombia. Do đó thì em sẽ cần phải chuyển vùng sang một trong các quốc gia này chúng ta mới có thể chơi được cái phiên bản beta này. Và ngoài ra bản beta này sẽ được mở vào ngày 19 tháng 8 và sẽ đóng vào ngày 11 tháng 9. Do đó thì anh em chưa trải nghiệm anh em có thể trải nghiệm sớm, còn nếu không thì thôi, chúng ta cũng không cần phải quá vội. Ok, và tiếp theo thì đến với một vài tính năng của cái phiên bản này. Thực ra thì theo thông tin của EA chúng ta có thêm rất nhiều cập nhật mới liên quan đến cập nhật về gameplay, liên quan đến chế độ truyền này, liên quan đến những cái phần về cái lobby, tức là cái phần phòng chờ, chúng ta có thêm những cái phần khác, những cái sơ đồ khác. Tuy nhiên thì nổi bật nhất trong cái phiên bản này chúng ta đã có thêm một cái cơ chế mới, đấy chính là cái phần là team budget. Cái phần này thì mình thấy anh em chia sẻ rất nhiều ở trên Facebook rồi. Tuy nhiên thì nếu như mà chưa trải nghiệm đọc qua thì nó cũng hơi khó hiểu. Anh em cứ nói là hơi giống Team Color, hơi giống các kiểu, nhưng mà thực ra nó là một cái phần khác hoàn toàn, không hẳn là giống Team Color. Team Color thì khi mà anh em build theo team ấy, anh em sẽ được cộng chỉ số cho cầu thủ, còn cái phần này đâu phải là ai cũng được cộng đâu, nên là mình sẽ hy vọng rằng trong cái video này mình sẽ giải thích để anh em có thể hiểu được về cái cơ chế team budget là gì. Đầu tiên thì anh em sẽ vào trong cái phần đội hình này. Tại đây thì nó vẫn như bình thường thôi, nhưng mà khác với bình thường một chút, đấy chính là chúng ta sẽ có thêm 3 cái ô ở bên này. Đây chính là 3 cái ô bên này sẽ là những cái phần mà anh em thêm được những cái team budget vào để anh em có thể được cộng chỉ số. Chúng ta có thêm cái phần menu bên này nữa. Khi mà bấm vào đây này, anh em sẽ thấy là khi mà chúng ta chưa thêm gì nhá, các ô cầu thủ tại đây chúng ta chưa có gì cả, chúng ta đang là trắng trơn. Và đầu tiên thì khi mà chúng ta thêm một cái phần team budget vào, anh em sẽ bấm trực tiếp vào chỗ này này. Thì tại đây sẽ có những cái phần equip, những cái phần thiết bị budget. Cái phần này thì là gì? Tức là với mỗi sự kiện, với mỗi thời điểm thì EA sẽ tung ra một cái budget này để chúng ta hoàn thiện. Và khi mà chúng ta hoàn thiện thì chúng ta sẽ có được cái logo này, và từ cái logo này chúng ta sẽ được cộng thêm các chỉ số. Ví dụ như là tại đây thì mình đang có một vài thẻ cầu thủ liên quan đến cái phần sự kiện âm nhạc thì cũng đã được hoàn thiện cái logo của âm nhạc này rồi. Chúng ta có tốt S này, có thêm phần tốt S khác. Ví dụ nhá, mình bấm vào âm nhạc này, mình có thể xem được thông tin về cái phần equip này, để chính là tất cả các chỉ số của một cầu thủ sẽ được cộng thêm 3. Và ngoài ra thì team order cộng thêm 1. Giả sử mình bấm theo cái thằng tốt S này thì sao? Bấm vào tốt S này thì là đây là cái phần tốt SA nhá. Các cầu thủ trong group tốt SA sẽ được cộng thêm những cái chỉ số về reaction, tức là về phản ứng, về dứt điểm, về tác bóng. Và ngoài ra thì team order được cộng thêm 1. Ngoài ra thì giả sử cái phần âm nhạc này thì là tất cả các chỉ số sẽ được cộng thêm 3 này, team order được cộng thêm 1. Và ngoài ra một vài thẻ cầu thủ sẽ được cộng thêm những cái chỉ số về cân bằng, tác bóng. Một vài thẻ cầu thủ là những thẻ cầu thủ nào thì tí nữa mình cũng sẽ giải thích chi tiết để anh em có thể nắm được. Ok, đầu tiên thì mình sẽ giả vờ chọn thằng là logo âm nhạc Pitch Beat Team A này đi.
Sau khi xong anh em bấm equip này. Bấm xong thì tại giao diện này anh em có thể là chúng ta sẽ thấy là mỗi thẻ cầu thủ đã có thêm một cái logo âm nhạc tại đây. Còn khi mà anh thêm hết chúng ta sẽ có tổng cộng là 3 cái logo tại đây. Và liên quan đến chỉ số thì sao? Đây, lúc nãy thì chưa cập nhật anh em ạ. Cái phần này thì EA nó hơi bị lag, mình sẽ thay một cầu thủ vào để nó cập nhật luôn nhé. Đây. Đấy, 112 lên 113, tức là đáng nhẽ nó phải lên luôn, nhưng mà vì EA lag thì mình sẽ phải giả vờ thay vào. Thì đầu tiên nhá, liên quan đến cái chỉ số thì nó cũng đã cộng thêm 1 về overall. Và ngoài ra từng cầu thủ thì sao? Từng cầu thủ, giả sử mình bấm con hàng Baloka này, detail này. Đấy, tất cả các chỉ số của con hàng này đã được cộng thêm 3. Không chỉ con hàng Baloka mà thẻ cầu thủ khác cũng vậy. Giả sử con hàng Di Lorenzo đi. Đây, tất cả đều được cộng thêm 3 nhé. Đây là một cái phần. Tiếp theo thì mình sẽ kéo thêm một cái logo Team Magic nữa, liên quan đến cái phần sự kiện là tốt S đi. Đây, mình sẽ chọn luôn cái này. Cái thứ hai, Equip này. Với cái này thì sao? Với cái này thì chúng ta sẽ có cái chỉ số Reaction được cộng thêm 15 này. À thôi, cái này mình vẫn thấy chưa đẹp lắm. Dùng cái khác đi. Nó không hiểu, cái này chưa rõ ràng lắm. Mình sẽ thêm cái logo âm nhạc B này nữa này. Tại B này thì chúng ta sẽ có là gì? Tất cả các chỉ số được cộng thêm 3. Team overall được cộng thêm 1. Đâu? Tự nhiên đâu rồi? Team overall cộng thêm 1. Ngoài ra một vài thẻ cầu thủ là sẽ được cộng thêm chỉ số về thăng bằng, về tác bóng, về long passing, về chuyền dài. Cái phần này tí nữa mình sẽ giải thích sau. Ok, equip mình chọn nốt nhá. Khi mà mình chọn thêm thì cái logo âm nhạc đây, cái thẻ cầu thủ đã được thêm 2 cái logo âm nhạc. Và ngoài ra thì xem qua chỉ số của cầu thủ. Đây, nó vẫn chưa tăng em ạ. Nó hơi lag, vẫn là chưa tăng. Mình sẽ thêm thẻ này vào đi. Thêm tạm Oran vào đây. Đấy, lên 114. Anh em thấy đây là anh em có thấy là khi mà thêm cái logo âm nhạc này vào thì được cộng thêm 1 euro nữa. Về chỉ số của cầu thủ thì sao? Chỉ số thì đây, lúc nãy là đang cộng thêm 3 đúng không? Mỗi cộng thêm 3. Khi mà thêm cái logo âm nhạc này vào thì mỗi ông sẽ được cộng thêm 3 nữa. Tức là chỉ số là được thêm 6. Đây chính là ý nghĩa của việc là chúng ta có những cái equip này. Và tiếp theo thì mình sẽ đến cái phần đó chính là thêm luôn cái phần là tốt S nữa đi. Tốt S này vào cho nó đủ full đi. Tuy nhiên thì phần tốt S này thì nó sẽ có một cái điểm, đấy chính là sẽ chỉ được cộng thêm cái overall của một vài thẻ cầu thủ thôi. Equip này. Đấy, mình thêm vào, nhưng mà thêm vào sẽ có thêm cái logo là tốt S ở tại đây nhá. Nhưng mà chỉ số thì vẫn chưa được cộng, tại vì là cái tốt S này nó chỉ được cộng thêm cho một vài cầu thủ thôi. Và ngoài ra thì nó vẫn đang lag anh em ạ. Kéo con hàng CM này vào thay cho Park Ji-sung đi. Đấy, lên 115. Tại sao chúng ta có thể lên được 115? Đấy chính là trong cái phần này khi mà chúng ta xem nhé, chúng ta đều thấy là tốt SA này sẽ được cộng thêm 1 team overall. Và ngoài ra thì một vài thẻ cầu thủ sẽ được cộng thêm 15. Một vài thẻ cầu thủ nó sẽ là như nào? Và những cái logo này chúng ta có thể lấy được ở đâu? Những cái equip này có lấy đâu? Chúng ta sẽ có trong phần team budget này. Tại đây thì như mình chia sẻ rồi, mỗi sự kiện nó sẽ có những cái phần budget riêng. Ví dụ như là ở đây đang có cái phần âm nhạc này, tiếp theo có tốt S này. Và ngoài ra sau này giả sử có thêm cái phần sự kiện đội trưởng thì EA cũng sẽ đẻ ra để có thể là chúng ta lấy thêm những cái equip của đội trưởng. Vậy thì những cái này chúng ta làm sao để có thể lấy được? Thì ví dụ như là trong cái phần Pitch Bit A này, chúng ta sẽ có cái level 1 nhé. Level 1 tức là anh em sẽ phải sở hữu 24 cầu thủ của cái phần sự kiện Pitch Bit, anh em sẽ hoàn thành được level 1. Còn level 2 thì anh em sẽ phải hoàn thành, đấy chính là hoàn thành tất cả những cái phần group này. Và anh em sẽ có tổng cộng là 32 cầu thủ trong cái phần này thì anh em sẽ hoàn thành được cái level 2. Thì khi mà level 2 thì anh em sẽ đạt được những cái tất cả các chỉ số cộng thêm 3 này, team order được cộng thêm 1 này. Và ngoài ra thì nếu như em chỉ level 1 thôi thì anh sẽ được cộng thêm một vài thẻ cầu thủ, được cộng thêm chỉ số về cân bằng, về chuyền dài, về nhận thức. Thì những thẻ cầu thủ sẽ được cộng. Thì với mỗi cái budget này chúng ta sẽ có những cái phần group đây. Ví dụ như trong đây thì sẽ những cầu thủ như là con hàng Sean, con hàng Madeni, con hàng Udoje, hoặc là Pitch Bit team B sẽ là Casemiro, Onana hoặc là Magai sẽ được cộng. Với những cầu thủ này sẽ được cộng thêm chỉ số về tạt bóng này, về tác bóng này. Đấy chính là ý nghĩa của việc là không phải tất cả các thẻ cầu thủ, trừ khi nó ghi là attribute 3 thì mới được cộng thêm tất cả nhé. Còn nếu như mà ghi thông thường thôi thì chỉ một vài thẻ cầu thủ. Giả sử như mình sang thử cái phần là Pitch Bit team B đi. Team B thì tại phần này chúng ta sẽ đạt được level 1 sẽ là 14/14 này.
chúng ta có level 2 thì chúng ta sẽ phải có tổng cộng là 21 cầu thủ. Và ngoài ra thì hoàn thành được cái phần group này, có một điểm đó chính là những cái equip này thì anh em chỉ cần sở hữu cầu thủ thôi, anh em có sau đấy anh em bán đi nó vẫn không ảnh hưởng gì, nó vẫn ghi nhận là chúng ta đã có trong đội hình, đã có trong cái danh sách cầu thủ, nên là anh em thoải mái, anh em có cho em bán đi không vấn đề gì cả. Và trong phần team B này chúng ta sẽ có cái phần group. Tại group này chúng ta sẽ có một vài thẻ cầu thủ như là con hàng Stam, chúng ta có Ducosta, chúng ta có Nesta hoặc là Peklo, và ngoài ra những cái phần khác. Ví dụ tại phần này thì có một cái chưa đặt level max như là Tốt SC nhá. Tốt SC này thì hiện nay thì cái level 1 đã được active rồi, tại vì là level 1 thì chúng ta cũng ít cầu thủ thôi nên là chúng ta có thể dễ dàng đạt được. Còn ngoài ra để đạt được level 2 thì anh em sẽ cần phải đầy đủ là 46 cầu thủ nhé, nó sẽ có đầy đủ 46 cầu thủ, và ngoài ra thì sẽ phải có đầy đủ các cầu thủ trong cái group này. Và cái phần group này thì chúng ta nhìn như thế nào trong cái phần club này, anh em sẽ cùng mình vào trong cái đội hình nhé. Tại đây khi mà mình bấm vào đây này, anh em có thể thấy là con hàng Stam này không? Con hàng Stam này là cái level 2 tăng chỉ số. Level 2 tăng chỉ số tức là sẽ tăng chỉ số cho cái phần Blanc, cho cái phần Start Stacking, trong phần Long Passing. Cái phần này thì như mình chia sẻ đấy, trong cái Pitch Bit B ấy, chúng ta có cái phần con hàng Stam này trong cái group, nên là khi mà bấm vào anh em sẽ thấy là nó sẽ tăng chỉ số về Long Passing này, về Start Stacking này, chúng ta có thêm cái reaction, nên là cái phần này là một cái phần mà được cộng thêm cho cầu thủ nhá, là một cái phần mà mình thấy cũng khá là ok. Và về cơ chế thì anh em sẽ phải như nào? Về cơ chế của cái phần này tức là anh em sẽ phải là hoàn thành những cái phần điều kiện để có đạt được những cái logo này, cái hình về team budget, và từ những cái team budget này anh em sẽ kéo vào để có thể giúp tăng chỉ số của các cầu thủ, giúp tăng chỉ số của một vài cầu thủ, và ngoài ra thì lúc tăng thêm cái order của đội hình. Và hết rồi nhỉ. Có một điểm đấy chính là ở trong phần này khi mà chúng ta rank up nhé, rank up trước đây chúng ta hay dùng thẻ Marciano để rank up, thì hiện nay chúng ta sẽ đổi sang một cái điểm khác là cái điểm rank up này. Điểm rank up này mình cũng chưa biết là kiếm ở đâu, nhưng mà nó sẽ có một cái điểm rank up. Và tại phần này thì liên quan điểm rank up nó sẽ ghi là chúng ta sẽ cần phải những cầu thủ giống nhau này. Chúng ta sau khi rank up sẽ có thể nâng cái max training level. Tiếp theo sẽ tăng lên cái phần skill point này. Ngoài ra thì sẽ có giá cao hơn thị trường, và ngoài ra thì tăng được cái XP. Thì cái phần này hiện nay đang rank up cầu thủ ấy, hiện nay thì cái phần training của cầu thủ này, ví dụ như là con hàng Oran này đang là cái phiên bản màu đỏ thôi, nhưng mà hiện nay khi mà chúng ta training ấy thì training lên full được 30 nhá. Mình không chắc cái phần này có thể là bản beta này thì nó cho training lên 30 một cách thoải mái, nhưng mà mình nghĩ là trong thực tế thì chúng ta sẽ phải ít nhất là sẽ phải nâng cái phần rank lên trước chúng ta mới có thể training lên phần 30 được. Cái phần này cũng là một cái phần mà chắc là bản thử nghiệm nên là EA cho chúng ta chơi thử thôi. Và ngoài ra thì có thêm một cái phần mà mình thấy cũng cực kỳ hay nữa trong cái phiên bản này, đấy chính là trong cái phần thi đấu này, trong cái phần phòng chờ này, nhìn nó cũng khá là hay. Tại đây thì không có gì khác biệt nhá, nhưng mà khi mà chúng ta bắt đầu chơi này, đây anh em sẽ cùng mình chơi thử. Đây chúng ta đang chờ ghép cặp này, nhìn đẹp không? Thay đổi rất nhiều. Và ngoài ra nhá, ghép xong rồi chúng ta còn có thể chọn được là áo, thích dùng áo sân khách hay sân nhà này. Đây, tùy luôn. Khá là ổn. Và sau khi xong thì chúng ta sẽ bấm ready. Đấy, tại giao diện này cũng có một chút thay đổi. Khi mà bắt đầu trận đấu này, chúng ta sẽ có thêm cái phần bắt tay các kiểu. Đấy. Anh em nhìn thấy ok không? Đẹp không? Mình thấy cũng khá là ổn đấy. EA cũng bắt đầu là cập nhật thêm những cái phần thông tin mới, những cái phần dây dưa để làm cho phiên bản này nó ok hơn. Và ngoài ra thì ok, trước khi qua phần tiếp theo thì anh em sẽ cùng mình trải nghiệm một vài trận đấu nhé. Không phải một vài đâu, chắc là mình trải nghiệm đến cái phần là ghi bàn thôi, để anh em thấy được là khi mà ghi bàn thì nó cũng hay. Có đội bạn không đá à? Đấy, anh em thấy không? Cái phần ghi bàn này khi mà chúng ta một cầu thủ ghi bàn cũng đã có thêm cái hiệu ứng mới. Tức là cái phần cầu thủ tại đây này, chúng ta có ghi bàn tại đây, và cái phần chuyển cảnh nó cũng mượt mà hơn, nhìn nó cũng khá là đẹp. Và mình thấy là tính năng này là một trong những tính năng mà nó cũng phụ thôi nhưng mà nhìn nó cũng hay. Ok, và có lẽ là cũng hết rồi nhỉ. Mình nghĩ là còn thêm những cái phần tính năng khác nữa, trải nghiệm khác nữa, nhưng mà liên quan đến cái phiên bản này thì có lẽ là cái phần team budget này, cái phần về
trong quá trình thi đấu này cũng như trong quá trình ghi bàn này chúng ta sẽ có thêm những cái phiên hiệu ứng mới, cũng như là đặc biệt là có một điểm rất hay trong cái phần chờ thi đấu nhé, đấy chính là chúng ta có thể đổi được cái phần áo sân khách về sân nhà. Tại vì trước đây chúng ta cũng gặp rất nhiều về việc là EA xếp nó cũng hơi dở hơi khi mà màu áo giống nhau và không thi đấu được. Và ok, thì cái video của mình cũng xin phép được kết thúc ở đây, cho nên là một vài hướng dẫn để anh em có thể tham khảo. Và liệu anh em đã trải nghiệm cái phiên bản beta này chưa? Anh em đánh giá sao về phiên bản này thì ông chia sẻ tới phần comment nhé. Và tất nhiên là sau video này thì mình cũng sẽ ra đến các video khác nữa với FC Mobile. Do đó anh em đừng quên để cho gà một like, một đăng ký nhé. Cảm ơn em. See you soon. Yeah.